Phần Lan là một trong những quốc gia nằm về phía cực bắc của Âu Châu với thủ đô là Helsinki. Từ thế kỷ thứ 12 cho đến năm 1809, Phần Lan thuộc về Thụy Điển, một nước láng giềng về phía Tây Bắc. Sau đó, Phần Lan lại thuộc về quốc gia láng giềng ở phía đông là nước Nga. Sau cách mạng Nga, Phần Lan tuyên bố độc lập vào ngày 6 tháng 12 năm 1917. Đất nước Phần Lan có nhiều rừng rậm và sông ngòi, đặc biệt có trên 55.000 hồ nước. Từ trên không trung nhìn xuống, Phần Lan trông giống như một bức tranh được ráp nối một cách nghệ thuật bởi những mảnh màu xanh lá cây và xanh dương, mang một vẻ đẹp mỹ miều, tinh khôi, đôi khi phảng phất nét hoang vu. Một trong những bộ môn thể thao căn bản của quốc gia Phần Lan là môn trượt tuyết đường dài, khởi đầu do nhu cầu giao thông vào mùa đông đầy tuyết giá. Người Phần Lan nổi tiếng giỏi về các bộ môn thể thao mùa đông và điền kinh. Paavonomi, một lực sĩ Phần Lan, đạt 6 huy chương vàng Thế vận hội trong thập niên 1920 về bộ môn điền kinh, là một trong những anh hùng dân tộc của Phần Lan. Phần Lan có hai ngôn ngữ chính là tiếng Phần Lan và Thụy Điển. Số người nói tiếng Thụy Điển chỉ còn khoảng 5% dân số. Phần đông dân chúng theo những tông phái của Thiên Chúa Giáo, khoảng 10% dân số không thuộc một tín ngưỡng nào. Thủ đô Helsinki của Phần Lan là một hải cảng và thành phố kỹ nghệ hàng đầu tại quốc gia này. Với tinh thần yêu chuộng âm nhạc, hàng năm Helsinki tổ chức những buổi hòa nhạc giao hưởng với những nghệ sĩ tài danh nhất trên thế giới. Tại thủ đô Helsinki, Phần Lan vào ngày 30 tháng 5 1999, trong chuyến hoàng pháp 18 quốc gia Âu Châu, Thanh Hải Vô Thượng Sư đã đáp lời mời thuyết giảng tại đây. Kính mời quý thính giả theo dõi phần chuyển ngữ buổi nói chuyện của Thanh Hải Vô Thượng Sư tại thủ đô Helsinki, Phần Lan với chủ đề Lực lượng Kitô Chân Chính. How are you? How's everybody? It is like spring in your country, huh? In Holland, in Finland, it is springtime now? Or summer, huh? But it seems like spring to me. Because yesterday I walked through the park and near the lake, and it still feel a little like spring air, and also the new leaves that just begin to come out. The springtime always make people feel good, make me feel good. It feels like we should renew our life. We begin everything in the very, very enthusiastic spirit. I thank you for the Finland brothers and sisters who have invited me here repeatedly, and finally I made it to your country. My God bless you and your country so much in this new coming year and the new coming era, because your people deserve it so much. The very fine, very gentle race of people. Chào quý vị có khỏe không? Mọi người có khỏe không? Dường như quốc gia của quý vị đang vào mùa xuân phải không? Ở Hòa Lan và Phần Lan bây giờ có phải là mùa xuân không? Ồ, mùa hè à? Nhưng đối với tôi giống như đang là mùa xuân vậy. Vì ngày hôm qua khi tôi đi bộ qua công viên và gần bờ hồ, cảm tưởng như trời vẫn còn vương một ít khí xuân, và thêm vào đó là những đọt non vừa mới đâm chồi. Mùa xuân bao giờ cũng làm cho con người cảm thấy dễ chịu, làm cho tôi cảm thấy dễ chịu. Mùa xuân cho ta cảm giác nên cải mới cuộc sống của mình, bắt đầu mọi việc trong một tinh thần vô cùng phấn khởi. Tôi cảm ơn các anh chị em tại Phần Lan đã liên tiếp mời tôi, và cuối cùng tôi đã đến được quốc gia quý vị. Cầu Thượng Đế ban ân điển cho quý vị và cho đất nước quý vị thật nhiều trong năm mới và trong kỷ nguyên mới sắp đến, bởi vì người dân quý vị, một sắc dân quý phái và hiền lành, rất xứng đáng được hưởng sự gia trì. In just a short time that I have arrived here until now, I have met only kindness and love everywhere on the street, in the store, in the taxi, in the train, the station, everywhere.
The country is so fresh, the air is so clean, everything feels so pleasant to the heart. Even the water from the tap you can drink, so clean. Nowadays, is it true that can drink, huh? Because I have drunk it this morning. I hope it's okay. Because I asked the people if I can drink some water directly. They say yes, yes. And I was so happy and I drink it right away. For me, if the water in the land you can drink direct from the tap is a great blessing. Because it feels abundant. Feel like you can drink forever and you don't have to worry. Nowadays, not every country's water you can drink. Many countries' water are very contaminated and you have to limit yourself to small bottles and I feel very restricted. Trong khoảng thời gian ngắn kể từ lúc tôi đến đây cho đến bây giờ, tôi chỉ gặp toàn sự tử tế và tình thương ở mọi nơi, trên đường phố, trong cửa tiệm, trên xe taxi, trên xe lửa, ở trạm xe và ở khắp nơi. Đất nước quý vị rất tươi mát, không khí rất trong lành, nơi nào cũng mang cảm giác thú vị đến cho tâm hồn. Ngay cả nước từ ống nước cũng rất sạch, quý vị có thể uống. Sự thật có đúng vậy không? Bởi sáng nay tôi đã uống, hy vọng là không sao. Tôi đã hỏi xem có thể uống nước chảy trực tiếp từ ống nước được không, và mọi người đều nói là được. Tôi rất vui và đã uống nước đó. Đối với tôi, một quốc gia nơi mà nước uống có thể lấy thẳng được từ ống nước như vậy, quả là một ân điển lớn lao. Vì chúng ta cảm thấy dồi dào, cảm thấy như chúng ta có thể uống mãi mà không phải lo âu. Ngày nay, không phải ở quốc gia nào chúng ta cũng có thể uống nước thẳng từ ống nước như vậy. Tại nhiều quốc gia, nước rất ô nhiễm, người ta phải giới hạn, chỉ uống nước từ những chai nước lọc nhỏ, và như vậy tôi cảm thấy rất bị giới hạn. Everything when we can use in abundance, we feel free and we feel very, very happy. Similarly, if we can make use of the blessing of God, which is inside us, then we will feel very, very free. Now we don't even have to pray for God's blessing. It will always be there automatically. And that's what I want to talk to you about, the freedom that is not known on this planet unless we know God, unless we know the freedom inside, at least the blessing inside. It is lucky that we live in a free country such as Finland. And then we can even sit together and talk about the greater freedom of heaven, which we can attain right now while we are still working in this physical life. Tất cả mọi thứ, nếu chúng ta được dùng một cách rộng rãi, thì chúng ta cảm thấy rất tự do, thoải mái và rất vui. Tương tự như vậy, nếu chúng ta có thể tận dụng ân điển của Thượng Đế bên trong chúng ta, thì chúng ta sẽ cảm thấy vô cùng tự tại. Hiện giờ chúng ta không dùng những ân điển này. Khi biết cách tận dụng ân điển của Thượng Đế, chúng ta sẽ không cần phải cầu nguyện cùng Thượng Đế. Ân điển luôn luôn tự động có sẵn. Và đó là điều mà tôi muốn cho quý vị biết về sự tự do, một cảm giác tự do chưa từng được biết trên hành tinh này, trừ khi chúng ta biết Thượng Đế, trừ khi chúng ta biết được sự tự do nội tại, hay ít nhất là biết được ân điển bên trong. Điều may mắn là chúng ta đang sống trong những quốc gia tự do như là Phần Lan. Chúng ta có thể ngồi lại với nhau và nói về một loài tự do vĩ đại hơn, thuộc về thiên đàng, mà chúng ta có thể đạt được ngay từ bây giờ, trong khi chúng ta còn đang làm việc ở thế giới vật chất này. This freedom is the greatest possession, is the greatest merit, the greatest treasure that we can ever wish to have. Sometimes I'm just so busting inside and I just don't know how to explain this to people. I look back at my life before and I look at my life now. There are 360-degree difference. I was so bound, so limited, so restricted by myself, by all kind of convention, by all kind of prejudice, by all kind of traditional thinkings and way of life, that even though I live in a free democratic country, I never felt truly free. And then when I first get a glimpse of God, first get the taste of enlightenment, I thought, that's it, I am free. I felt free. But then there was just a fraction of freedom until I keep continuing
to recognize this freedom, and then it grows and grows until I cannot explain no more what true freedom is. I just know I'm free. And when I looked at some of our brothers and sisters who are still in the stage that I was before, I feel sorry, because this freedom every one of us can attain, but not every one of us have. Even enlightened people, it would take a little while to get the complete freedom. Sự tự do này là một tài sản quý báu nhất, một công đức vĩ đại nhất, một kho tàng to tát nhất mà chúng ta có thể ao ước được. Đôi khi, niềm hỷ lạc tràn dâng trong tôi, nhưng tôi không biết làm cách nào để giải thích cho mọi người hiểu được. Tôi nhìn lại cuộc đời tôi trước đây và cuộc đời tôi bây giờ đã có sự thay đổi hoàn toàn. Ngày xưa, tôi đã chịu rất nhiều bó buộc, giam cầm, giới hạn bởi chính cá nhân tôi, bởi mọi phong tục, mọi thành kiến, mọi cách suy nghĩ và lối sống theo truyền thống. Cho nên, mặc dù tôi đã sống trong một quốc gia tự do dân chủ, tôi đã không bao giờ cảm thấy mình được thực sự tự do. Và khi tôi vừa có được một thoáng nhìn về Thượng Đế, lần đầu tiên thưởng thức được một chút hương vị của sự khai ngộ, tôi đã nghĩ rằng đây chính là sự tự do, rằng tôi đã được tự do, rằng tôi đã được cảm thấy tự do. Nhưng đó chỉ là một phần rất nhỏ của sự tự do mà thôi. Cho đến khi tôi tiếp tục nhận thức được sự tự do này và cảm giác tự do tiếp tục phát triển cho đến khi tôi không thể nào giải thích được tự do thực sự là gì nữa. Tôi chỉ biết là ngay bây giờ tôi đã tự do. Và khi tôi nhìn thấy vài anh chị em vẫn còn ở trong tình trạng như tôi ngày xưa, tôi cảm thấy rất đáng tiếc, bởi vì sự tự do này mọi người đều có thể đạt được, nhưng không phải ai trong chúng ta cũng có được. Ngay cả những vị khai ngộ cũng phải mất một thời gian để đạt được sự tự do toàn vẹn này. It's not the outside freedom. It's not outward action like you have to jump around or shouting on the street or advocate for your own freedom inside. It's just the limitless feeling of expansion, of that you could be anything you want. You could do anything you want. And yet you still remain in virtues. You still remain in God's love. You still remain in perfection. And yet no one will ever be harmed, be killed, or be suppressed in any way by our attaining our freedom. We work so hard daily just to attain the freedom of living, the freedom of survival, so we can have enough food, we can have enough necessities to take care of our physical life. So it is about time, since we have everything already in this physical comfort, it is about time we work for our spiritual freedom. Sự tự do này không phải là tự do bên ngoài, không phải là những hành động bên ngoài như là nhảy tới, nhảy lui hoặc la hét trên đường phố hoặc lên tiếng ủng hộ cho tự do bên trong của chính mình. Đây chỉ là một cảm giác bao la không giới hạn của sự rộng mở, khiến quý vị có thể thành bất cứ những gì quý vị muốn, có thể làm bất cứ điều gì quý vị muốn làm mà vẫn sống trong sự thánh thiện, trong tình thương của Thượng Đế, trong sự hoàn mỹ. Không một ai bị hãm hại, bị giết chóc hoặc bị đàn áp dưới bất cứ hình thức nào cho sự tự do của chúng ta. Mỗi ngày chúng ta làm việc vô cùng khó nhọc chỉ để được tự do sinh sống, tự do sống còn, để có đủ lương thực, có đủ những nhu yếu phẩm để chăm sóc cho cuộc sống vật chất của mình. Bởi chúng ta đã có đầy đủ mọi tiện nghi vật chất, bây giờ là lúc chúng ta phải lo cho sự tự do của tâm linh. It is a new season. I think we can begin to do something new, and I come here to offer you a new way, a newfound freedom that you will never regret again, that you have never found before, no matter how much money you have. Well, everyone offer what they have, so I offer you the best that I have. And this offering will never cost us anything, not even effort, because we have it inside us already. All we have to do is just to make use of it. It's even cheaper than the water that I drink this morning. You have to pay for water here, right? Yeah? Tap water?
Well, even if you don't have to pay for the water, we still have to pay tax in order to make the pipe and the water tower and everything. But to drink the water of life, it means the water of blessing from God. We don't have to ever pay one penny. And it takes as much time as just like we sleep or we rest as a coffee break. Đây là một mùa mới. Tôi nghĩ chúng ta có thể bắt đầu làm một việc mới. Tôi đến đây để tặng quý vị một phương cách mới, một sự tự do mới tìm được mà quý vị sẽ không bao giờ hối tiếc nữa. Sự tự do này, trước đây quý vị chưa bao giờ tìm được, cho dù quý vị có bao nhiêu tiền đi chăng nữa. Chúng ta tặng người khác những gì chúng ta có được. Vậy thì tôi xin biếu quý vị điều quý nhất mà tôi có. Món quà này sẽ không bao giờ khiến quý vị tốn kém gì cả, kể cả nỗ lực, bởi vì chúng ta đã có sẵn bên trong. Chúng ta chỉ phải sử dụng mà thôi. Điều này còn rẻ hơn là nước mà tôi đã uống hồi sáng. Ở đây, quý vị phải trả tiền nước phải không? Nước máy đó. Ngay cả quý vị không phải trả tiền nước đi chăng nữa, quý vị cũng phải trả tiền thuế cho ống nước, các bồn chứa nước và tất cả mọi thứ. Nhưng nước của sự sống, có nghĩa là nước từ ân điển của Thượng Đế, chúng ta không bao giờ phải trả một xu. Và thời gian chúng ta chỉ cần bằng khoảng thời gian chúng ta ngủ hoặc nghỉ ngơi, như khi nghỉ giải lao để uống cà phê vậy. We have spent a lot of time in some of the useless pursuits and which we sometimes regret later. So now that we know how to find God, I'm going to show you. Now that we know the way to find freedom, the way to find happiness inside, we will make use of this wasting time only, the wasting time, the free time only, to turn into the precious discovery of the kingdom within ourselves. So there's not even time that we need, not even effort that we need. All we have to do is know how to find God. All of us know that sometimes we just don't know what to do. Also with some of our free time. Sometimes we're so bored. The time we sit on the train, the time we sit on the buses, the time we sit on the airplane, all the time sometimes we just sit in the park and doing nothing. All these times we can turn into conductive moments to enjoy the freedom within and then manifest it also without. Chúng ta đã lãng phí nhiều thời giờ cho những theo đuổi vô bổ mà đôi khi chúng ta lại hối hận về sau. Giờ đây, khi chúng ta biết cách tìm được Thượng Đế, tôi sẽ chỉ cho quý vị. Giờ đây, khi chúng ta biết cách tìm tự do, tìm hạnh phúc nội tại, chúng ta sẽ sử dụng thời giờ rảnh rỗi, những thời giờ mà chúng ta đã phí phạm, để biến chúng trở thành những khám phá quý báu về vương quốc bên trong của chúng ta. Cho nên chúng ta cũng không cần tốn thêm thời gian hoặc cần ngay cả nỗ lực, mà chỉ cần phải biết cách tìm Thượng Đế. Tất cả chúng ta đều biết rằng đôi khi chúng ta không biết phải làm gì với thời giờ rảnh rỗi của mình. Đôi khi chúng ta cảm thấy buồn chán. Thời gian chúng ta ngồi trên xe lửa, xe buýt, trên máy bay hoặc đôi khi ngồi ngoài công viên, chúng ta không làm gì cả. Tất cả những thời gian này chúng ta có thể biến chúng trở thành những giây khắc hữu dụng để có thể thưởng thức sự tự do bên trong, và sự tự do này sẽ được biểu hiện bên ngoài sau đó. The people of Finland have everything already, almost. You even have one of the best telecommunication system. I use them. I use your telephone, two of the most famous. So actually, I cannot offer you any more material comfort than your country already offer itself. But I can offer you something greater than earthly possession and success. I can offer you the kingdom of God, which you have forgotten. And it's so easy, like you are looking at the flowers now. Because it is so easy, I'm confident that almost all of you would want to have it. Because it is the greatest thing you can have. But one thing a little bit impractical that I also share the sympathy with you, it is maybe the way of life that we are used to. We are scientifically speaking originally vegetarian beings because we have a longer intestine than those
who eat flesh like tiger, for example. But since we are so being taught to being used to with eating flesh, it might be a little difficult to go back to the original way of life. And for that we also have some like so-called convenient way, so you can try to get used to with vegetarian diet. And we also will teach you to cook and sample those cookbooks for you, etc., etc. Maybe that will help a little bit to facilitate your transition back to the original noble way of life. Because these days I also have been traveling alone. I mean completely alone, with luggage and check-in, check-out tickets and booking everything alone, just to try to see how an ordinary person fare his way through the world if he is to be vegetarian. And I found it's not always that simple for you, but because I travel alone. But if you travel together too, it's easier. You can also bring simple things to cook and it will be fine. Người dân Phần Lan hầu như đã có đầy đủ tất cả. Quý vị có ngay cả một trong những hệ thống truyền tin viễn thông tốt nhất. Tôi sử dụng điện thoại của Phần Lan, 2 loại nổi tiếng nhất, cho nên tôi không thể cống hiến quý vị những tiện nghi vật chất nào hơn là đất nước quý vị đã dành sẵn cho quý vị. Nhưng tôi có thể tặng cho quý vị một điều vĩ đại hơn, những sở hữu và thành công trên trần thế. Tôi có thể tặng cho quý vị thiên quốc mà quý vị đã quên, và điều này thật dễ dàng, như là quý vị đang ngắm hoa vậy. Vì nó quá dễ dàng, nên tôi rất tin tưởng rằng đa số quý vị cũng sẽ muốn có, bởi vì đây là một điều quý báu nhất mà quý vị có thể sở hữu. Nhưng có một điều hơi khó thực hiện, có lẽ là do lối sống mà chúng ta đã từng quen thuộc. Tôi thông cảm với quý vị. Nói một cách khoa học, thì nguyên thủy chúng ta là những chúng sinh ăn rau cải, vì ruột loài người dài hơn những loài ăn thịt, chẳng hạn như cọp. Nhưng bởi vì chúng ta đã được dạy dỗ để quen ăn thịt, nên có lẽ sẽ có một chút ít khó khăn để trở lại cách sống nguyên thủy này. Và vì vậy, chúng tôi cũng có một phương pháp gọi là pháp phương tiện, để quý vị có thể thử làm quen với việc ăn chay. Chúng tôi cũng hướng dẫn quý vị cách nấu ăn chay và ấn loát những sách mẫu dạy nấu ăn chay cho quý vị. Điều này có thể sẽ giúp quý vị được phần nào trong giai đoạn chuyển tiếp để trở về lối sống cao thượng nguyên thủy. Bởi những lúc gần đây, tôi cũng đã du hành một mình, hoàn toàn một mình với hành lý, ghi danh lên xuống máy bay, mua vé máy bay, đặt vé máy bay, tất cả mọi thứ đều làm một mình. Tôi muốn biết xem một người bình thường làm cách nào để sinh hoạt trong thế giới này nếu họ là người ăn chay. Tôi đã khám phá ra rằng mọi việc không phải lúc nào cũng đơn giản đối với quý vị, nhưng đó là vì tôi đơn phương du hành. Nếu quý vị có 2 người cùng đi chung với nhau thì dễ dàng hơn. Quý vị có thể mang theo những vật dụng đơn giản để nấu nướng thì cũng được. And nowadays, almost every hotel and restaurant, they have a vegetarian menu, small one. And in the airplane also you can demand vegetarian food, but not very, very generous vegetarian food. I think many people still have the notion that vegetarian means only vegetable. Funny idea, of course. But then if many of us practice the spiritual way of life, then God will provide, just like God has provided me these days with everything that I need, even though I travel from one country to another, not knowing where I will land it and which hotel I will have a room, because I don't book in advance. I just want to see how God will provide things for me. And we can survive, all right. But of course, if we stay home and cook for ourselves, it's much more tastier and more nutritious. So this is the only thing that I found up to now is the setback for most of the people, is the vegetarian diet that they are afraid of. Ngày nay, hầu như mọi khách sạn và nhà hàng đều có thực đơn chay, tuy rằng ít món thôi. Và khi đi máy bay, quý vị cũng có thể yêu cầu thức ăn chay được, tuy rằng thức ăn chay trên máy bay không mấy phong phú lắm. Tôi nghĩ chắc người ta vẫn còn ý niệm rằng ăn chay có nghĩa là chỉ ăn rau cải thôi, hoặc có người lại nghĩ rằng cá cũng là rau cải. Tất nhiên đây là những ý nghĩ thật buồn cười, nhưng nếu có nhiều người trong chúng ta tu hành
thì Thượng Đế sẽ an bài cho chúng ta, cũng giống như Thượng Đế đã an bài cho tôi trong những lúc gần đây với tất cả mọi thứ mà tôi cần. Cho dù tôi đi từ nước này sang nước khác mà không biết trước chỗ mình sẽ tới và khách sạn nào mà tôi sẽ có phòng, bởi vì tôi không đặt phòng trước. Tôi muốn xem Thượng Đế an bài mọi việc cho tôi ra sao, và thực sự chúng ta cũng có thể sống còn được. Nhưng lẽ tất nhiên, nếu chúng ta ở nhà và nấu cho mình thì thức ăn sẽ ngon và bổ dưỡng hơn. Khi tôi ở nhà, tôi rất ít khi nào bị bất cứ bệnh gì, chỉ trừ khi tôi đi du hành, tôi luôn luôn bị nhiễm trùng. Dù sao đi nữa, phần đông chúng ta không cần phải đi đây, đi đó, cho nên cũng không sao. Cho đến nay, việc ăn chay là điều duy nhất mà tôi biết sẽ khiến hầu hết mọi người e ngại và thối lui. Once we have the will, there is a way. And God really will provide everything we need. I have been travel more than a month now, and every 2 days one country, and I have always found that I landed next to whatever I need. That is the extreme case. That is the extreme case. When I was in Slovenia, I'm telling you all this experience to assure you that you will be okay. We think that we change the way of life from flesh to vegetarian, but in fact we only return to what is right, what we have forgotten. You can be courageous and decided that okay, you follow through today, from today, or you can say okay, I try first, and we have two way for you to suit yourself. I have to show you. Then you can contact God every day directly. Just like using the Nokia or the Ericsson, to say hello. Even more direct than that, face to face. We all hear about God and heaven, but we have never seen one. So it's about time to see. If God is there, we should be able to see Him somehow. There must be a way. If heaven exists, we must be able to enter it, at least to peep, have a look. If I am such a small, humble person and can't see heaven, can talk to God, I'm sure all of you can do even better. Your race are much more intelligent. Or even the old lady, very old, she cleaned my room, she speaks fluently English. And in case you have worry about vegetarian diet, then don't be, because even if I am a stranger in your land and in every other land I can find my way, then you can. Once we surrender ourselves to God's power, once we have connected ourselves with God's power and surrender to this power, everything will be taken care of to the minute detail. Một khi chúng ta quyết chí thì sẽ có cách. Thượng Đế thực sự sẽ ban cho chúng ta tất cả những gì chúng ta cần. Tôi đã du hành hơn 1 tháng rồi. Cứ 2 ngày là một quốc gia. Tôi luôn luôn khám phá ra rằng tôi được ở gần những gì tôi cần. Đó là một trường hợp vào lúc đường cùng. Khi tôi ở Slovenia, tôi kể cho quý vị nghe những kinh nghiệm này để quý vị an tâm rằng mình cũng sẽ không sao. Đúng vậy, chúng ta nghĩ rằng chúng ta thay đổi lối sống từ ăn thịt sang ăn chay. Nhưng thật ra, chúng ta chỉ trở lại những gì đúng mà chúng ta đã quên. Quý vị hãy can đảm và quyết định rằng kể từ hôm nay, mình sẽ theo lối sống này. Quý vị có thể thử trước. Chúng tôi có 2 cách tu tập để quý vị có thể tùy ý thích nghi. Nhưng việc ăn chay không đủ để giúp quý vị tìm thấy Thượng Đế. Tôi phải chỉ cho quý vị nữa. Sau đó quý vị có thể liên lạc với Thượng Đế mỗi ngày, một cách trực tiếp. Cũng giống như tôi dùng máy điện thoại hiệu Nokia hoặc Ericsson để hỏi thăm quý vị vậy. Còn trực tiếp hơn thế nữa, mặt đối mặt, tất cả chúng ta đều nghe nói về Thượng Đế và thiên đàng. Nhưng chúng ta chưa bao giờ thấy được. Đây là lúc để thấy. Nếu Thượng Đế hiện hữu, thì chúng ta phải thấy được Ngài, phải có cách để diện kiến được Ngài. Nếu thiên đàng hiện hữu, thì chúng ta phải có cách vào được, ít nhất để nhìn được một chút. Nếu một người nhỏ bé và khiêm nhường như tôi còn có thể thấy được thiên đàng, có thể hầu chuyện cùng Thượng Đế, thì tôi chắc rằng tất cả quý vị còn có thể làm hay hơn tôi. Chủng tộc của quý vị thông minh hơn nhiều. Ngay cả một phụ nữ lớn tuổi, người dọn phòng cho tôi, cũng có thể nói tiếng Anh rất lưu loát. Trong trường hợp quý vị lo lắng về vấn đề ăn chay, thì xin đừng, vì ngay cả tôi là một người lạ trên đất nước quý vị và trên những quốc gia khác mà còn có thể tìm được cách, thì quý vị cũng có thể làm được.
Một khi chúng ta thuần phục trước lực lượng của Thượng Đế, một khi mà chúng ta câu thông được với lực lượng của Thượng Đế và thuần phục lực lượng này, thì mọi việc sẽ được an bài, chăm sóc trong từng chi tiết nhỏ nhặt. Yeah, that's how we find courage and we find all the strength to deal with all kind of obstacles and problems in this life once we are connected with God. All the saints in the past, they have never ever feared death. However, humankind, however the enemies want to torture them, even cut their limbs one by one, they have always seen the glory of God because they are so blissful inside, that we can be oblivious to outer influence and to the pain of the world. Doesn't matter how much the world wants to inflict suffering on us, we will not be so affected. Yes, go back to Slovenia. I forgot about that. Of course, we travel, the big groups are traveling here also in order to help out with, I don't know what they're doing, buying fruit, set up microphone and printing a lot of free books for you, arranging lecture for you. But I travel alone, apart from them. So normally I would take a taxi, and my luggage is very small like this, and I have almost same clothes, wash and wear again. So I always take a taxi. But in Slovenia, I don't know why that day there was only 2 taxis and they were taken immediately. Probably they were already ordered from previously, and so they just came, fetch the customer and go away. There were buses, but they're full of people. There were taxis all over in the cities. It's just that day there's not in the airport, nothing. It's first time ever happened that I don't find any taxi at any airport like that. So I keep waiting for a long time and there's no other taxi ever show up. So I had to go and rent a car. There were also our brothers and sisters who came, but I wanted to let the other people, other brothers and sisters go in the car, because if they take care of me, there will be too much trouble and other people don't have car, there's no taxis. So I went and rent a car in nearby booth. I'm not a good driver. I just began 2 years ago. I hardly drive. Normally have drivers. Just when I want to show that I'm independent, then I go out and drive myself. So I rented a car, and then when I finished all the paperwork and everything, it took half an hour, and then when I come out, I discovered that it's a stick shift, it's not automatic, and I have never ever driven a stick shift in my life. But somehow I managed to drive to the city. It was a scary adventure. Of course, I asked the father, please, you drive, because I never know how to drive this car before. I'm a very simple country girl. I'm not used to with complicated mechanic stuff, and I couldn't believe it. I drive in a strange city with no experience, nothing. I drive to the hotel in the city. Dù sao chăng nữa, đó là cách chúng ta tìm được can đảm, và một khi chúng ta câu thông được với Thượng Đế, chúng ta sẽ tìm được tất cả nghị lực để giải quyết mọi chướng ngại và vấn đề trong cuộc sống. Tất cả các vị thánh nhân thời quá khứ không bao giờ sợ chết cả, dù cho nhân loại hoặc có những kẻ thù muốn tra tấn họ, ngay cả việc chặt từng bàn chân, từng cánh tay họ vẫn luôn luôn hát vinh danh Thượng Đế, bởi vì họ có được sự hỷ lạc bên trong. Do vậy, chúng ta có thể không để ý đến những ảnh hưởng từ bên ngoài và những đau đớn của thế giới này. Dù cho thế gian muốn gây bao nhiêu đau khổ cho chúng ta cũng không bao giờ bị ảnh hưởng cả. Trở lại câu chuyện Slovenia, nãy giờ tôi quên mất. Dĩ nhiên có những nhóm lớn cũng du hành đến đây để giúp đỡ. Tôi không biết họ đã làm gì, mua sắm hoa quả, thiết kế hệ thống âm thanh và in một số sách biếu cho quý vị, thu xếp những buổi thuyết giảng cho quý vị. Nhưng tôi du hành một mình, tách riêng với họ. Bình thường tôi đi xe taxi, hành lý tôi rất nhỏ, tôi hầu như mặc cùng một số y phục giống nhau, cứ giặt đi và mặc lại, cho nên tôi thường đi xe taxi. Nhưng tại quốc gia Slovenia, tôi không biết tại sao ngày đó chỉ có 2 chiếc taxi và lại lúc nào cũng có khách. Có lẽ 2 chiếc taxi này đã được đặt trước rồi, thành ra xe tới, tài xế rước khách và đi liền.
Ở đó cũng có xe buýt nhưng lại đầy người. Mọi nơi khác trong thành phố cũng có taxi, nhưng chỉ trong ngày hôm đó, ở phi trường không có một chiếc xe taxi nào. Đó là lần đầu tiên tôi không thể tìm được một xe taxi tại phi trường như vậy. Tôi chờ một hồi lâu và cũng không có xe taxi nào xuất hiện, cho nên tôi phải đi mướn xe. Cũng có những anh chị em mang xe đến, nhưng tôi muốn để xe đó cho những anh chị em khác sử dụng. Vì nếu họ phải lo cho tôi thì sẽ thêm nhiều phiền phức và mọi người đều không có xe, lại không có taxi. Thành ra tôi đi mướn xe tại một quầy cho mướn xe gần đó. Quý vị biết, tôi không phải là một người lái xe giỏi. Tôi mới vừa bắt đầu lái được 2 năm nay thôi. Tôi rất ít khi lái xe. Bình thường tôi có tài xế chở. Chỉ là tôi muốn chứng minh rằng tôi độc lập, cho nên tôi tự lái xe. Thế rồi tôi mướn xe, làm xong thủ tục giấy tờ và mọi thứ phải mất nửa tiếng đồng hồ. Khi tôi ra ngoài, tôi khám phá rằng đó là xe sang số tay, không phải xe tự động. Cả đời tôi chưa hề lái xe sang số tay bao giờ, nhưng rồi tôi cũng lái được đến thành phố. Đây là một cuộc phiêu lưu đáng sợ. Dĩ nhiên là tôi cầu xin đấng cha lành, xin cha lấy giùm xe này, vì con chưa hề biết lái xe sang số tay bao giờ. Tôi chỉ là một phụ nữ bình dị, không quen với những máy móc phức tạp. Tôi không thể tưởng tượng được rằng tôi đã lái xe này đến khách sạn trong một thành phố lạ, trong khi lại không có một chút kinh nghiệm gì cả. I just want to tell you that if we truly have connection with God, we have no fear, we can do anything, and we are always protected. So have no fear of even that we don't have food to eat, or we don't have a mean of transportation, or that any problem in life may arise. We must be courageous and follow whatever our heart tells us that it is right. You can also try to go slowly also, but we are men, we can decide quick. Besides, the reason is that once we contact with God and we want to become one with God and we want to be God-like, a walking God on this planet, then we should represent His quality, which is love. And love includes all being. When we want to go into a higher dimension of heaven, heaven has many levels. Just like in this society, we have different classification. Tôi chỉ muốn chia sẻ cùng quý vị rằng nếu chúng ta thật sự câu thông với Thượng Đế, chúng ta không có gì để sợ. Chúng ta có thể làm bất cứ điều gì và chúng ta sẽ luôn luôn được bảo vệ. Chúng ta sẽ không có gì phải sợ, dù chúng ta không có thực phẩm để ăn, hoặc không có phương tiện giao thông, hoặc đối với bất cứ vấn đề gì có thể xảy ra trong đời sống. Chúng ta phải can đảm và tuân theo những gì mà con tim chúng ta nói là đúng. Quý vị cũng có thể từ từ cũng được, nhưng chúng ta là con người, chúng ta có thể quyết định nhanh chóng. Thêm vào đó, lý do là khi chúng ta câu thông được với Thượng Đế và chúng ta muốn trở thành một với Thượng Đế, muốn giống như Thượng Đế, một Thượng Đế bước đi trên hành tinh này, thì chúng ta nên đại diện phẩm chất của Ngài, đó là tình thương, và tình thương bao gồm tất cả mọi chúng sanh. Khi chúng ta muốn lên cảnh giới cao của Thiên quốc có rất nhiều cảnh giới khác nhau. Tương tự như trong xã hội này, chúng ta có rất nhiều tầng lớp khác nhau. If we want to go into the highest dimension of heaven and know the most deepest secret of the universe, we should have less and less burden as possible. And those things that we consume, such as alcohol, drug, and flesh, these are the burden that is very detrimental to our descending journey to heaven. Not that God cares about what we eat or what we take into our physical body. It is just that we must be purified physically, emotionally, and spiritually in order to be a unique being, glorified that we are, that is the children of God. God loves us no matter how much we sin, no matter how many blunders we committed. God always loves us, and in His eyes we are always His children. But for ourselves, for our conscience, we must walk the noble way of love in order to feel free from any
guilt feeling in order to be one with Him. Because originally we are God, and eventually we will become one with the ocean of love that is God again. Nếu chúng ta muốn lên cảnh giới cao nhất của thiên đàng và muốn biết những bí mật sâu kín nhất của vũ trụ, thì chúng ta nên có càng ít gánh nặng càng tốt. Và những thứ mà chúng ta dùng như rượu, ma túy và thịt là những gánh nặng làm chậm đi đường về thiên quốc. Không phải Thượng Đế quan tâm chúng ta ăn những gì hoặc cho những chất gì vào cơ thể. Đây chỉ là vì chúng ta phải thanh tịnh thể chất, tinh thần và tâm linh để có thể trở thành một chúng sinh đặc biệt, huy hoàng trong vinh hiển, vì chúng ta là con cái của Thượng Đế. Thượng Đế thương yêu chúng ta, cho dù chúng ta có bao nhiêu tội lỗi, bao nhiêu sai lầm. Thượng Đế luôn luôn thương yêu chúng ta, và dưới mắt Ngài, chúng ta luôn là con cái của Ngài. Nhưng đối với chúng ta, đối với lương tâm chúng ta nên và phải đi con đường cao quý của tình thương để không vướng bận với những mặc cảm tội lỗi, hầu có thể đồng nhất thể với Ngài. Bởi vì nguyên thủy, chúng ta đã là Thượng Đế, và cuối cùng chúng ta cũng sẽ hòa nhập trở lại vào biển tình thương, đó là Thượng Đế. We are God manifested in this physical world. So there is no one to judge us whether we are bad or we are good except ourselves, our own wisdoms, our own conscience, our own fairness of knowledge that will judge ourselves at the time of departure from this world. That's why we must get rid of ourselves of all this unnecessary burden so that we can recognize the pureness essence of original self, which is from God, which is great, which is all love, all light, all blessing. Therefore, the wisdom of the old masters have taught us many things, such as we should love one another, such as we should be honest, such as we should love God with all our might. But how to love God if we doesn't know Him? I'm going to show you God so that you can love Him, and you can know His love and blessing every day. Chúng ta là hiện thân của Thượng Đế trên thế giới vật chất này, cho nên không một ai phán xét rằng chúng ta tốt hay xấu, mà chỉ có chính chúng ta, chính trí huệ của chúng ta, lương tâm của chúng ta, công lý của chúng ta sẽ phán xét khi chúng ta rời khỏi thế giới này. Đó là lý do tại sao chúng ta phải buông bỏ tất cả những gánh nặng không cần thiết để có thể nhận biết được sự thuần khiết, bản thể của chân ngã. Đó là từ Thượng Đế, là vĩ đại, đầy tình thương, ánh sáng và ân điển. Vì thế, trí huệ của những minh sư thời quá khứ đã dạy cho chúng ta rất nhiều điều, như là chúng ta nên thương mến lẫn nhau, phải lương thiện, phải thương yêu Thượng Đế với tất cả tâm hồn. Nhưng làm sao chúng ta thương yêu Thượng Đế nếu chúng ta không biết Ngài? Tôi sẽ chỉ cho quý vị Thượng Đế để cho quý vị có thể thương yêu Ngài, rồi quý vị sẽ có thể biết tình thương và ân điển của Ngài mỗi ngày. Every religion talk about God, so much talk about God everywhere. It's about time we know God. Knowing God not only to elevate ourselves, it will elevate the world, it will bless the world's atmosphere, it will have less war, it will have more peace, more love, more abundance to everyone around us. Because we will become the living pole of transmission of the love from heaven, of the blessing from heaven, and then it will emit from our being to the surrounding. So knowing God, not simply just because we want to have the God power, it is because we want to love the world more, we want to bless the world more and cause more happiness to our loved ones and to our planet, even larger to the whole universe, because we are linked together with an invisible tie that we don't even see. It's just like all the atoms are linked together in every material subject in order to hold them in one piece. We are also like the atoms of the universe, and we make the universe construction exist in a solitary manner, but invisible to the naked eyes. So if the light, the power within us is rekindled, then the whole universe will benefit. Mọi tôn giáo đều nói về Thượng Đế, mọi nơi đều bàn rất nhiều về Thượng Đế. Đã đến lúc chúng ta biết Thượng Đế,
Biết Thượng Đế chẳng những sẽ thăng hoa chúng ta mà cũng sẽ thăng hoa thế giới, sẽ gia trì cho từ trường của thế giới này. Thế giới sẽ bớt chiến tranh, sẽ thêm hòa bình, sẽ được nhiều tình thương hơn, dồi dào, thịnh vượng hơn cho mọi người chung quanh. Chúng ta sẽ trở thành một trung tâm sống để chuyển tình thương từ thiên quốc, chuyển ân điển từ thiên đàng, và từ đó sẽ truyền từ chúng ta đến những người chung quanh. Vì vậy, việc biết Thượng Đế không những chỉ vì chúng ta muốn có lực lượng của Thượng Đế, mà là vì chúng ta muốn thương yêu thế giới nhiều hơn, muốn gia trì cho thế giới nhiều hơn và mang sự an vui cho người thân và cho hành tinh của chúng ta, và bao quát hơn là cho toàn vũ trụ. Tất cả chúng ta đều liên kết với nhau bởi một sợi dây vô hình mà chúng ta không thể thấy được, cũng giống như những phân tử liên kết với nhau trong mọi thể chất để có thể tự mình kết tụ thành một khối. Chúng ta là phân tử của vũ trụ. Chúng ta tạo thành cấu trúc của vũ trụ. Cấu trúc ấy hiện hữu riêng biệt trong một thể chất hẳn hoi nhưng vô hình dưới mắt phàm. Cho nên nếu ánh sáng, lực lượng bên trong của chúng ta được thắp lên lại, thì toàn vũ trụ cũng sẽ được lợi ích. We originally came from God, and God has the same essence like we have. Although the Most High has no form, He can also manifest in different forms, just as in this physical body, like us sitting here, or in another kind of metaphysical form, which we will see inside while we meditate on Him. And this metaphysical form will teach us so many things that we want to know, will help us with all kinds of problems in this life and the next. We can even access to Jesus, Buddha, etc., other masters in the past, and converse with them and let them teach us their wisdom until we reach their head. All of us will wonder how come if we say we are God, how come we can become this physical body which is so helpless and so cumbersome to carry around, is so not free, so limited. In my knowledge, in my meditation, God has shown me how it happened. Nguyên thủy chúng ta đến từ Thượng Đế, và Thượng Đế có cùng một bản chất như chúng ta vậy. Mặc dù Đấng Tối Cao không có hình tướng, Ngài cũng có thể hiện thân dưới nhiều hình tướng khác nhau, như là trong nhục thể giống như chúng ta đang ngồi đây, hoặc dưới nhiều siêu hình tướng khác nhau mà chúng ta có thể thấy được bên trong khi ngồi thiền quán đến Ngài. Siêu hình tướng của Thượng Đế sẽ dạy chúng ta rất nhiều điều mà chúng ta muốn biết và sẽ giúp chúng ta giải quyết mọi vấn đề trong đời sống hiện tại và tương lai. Chúng ta cũng có thể tìm được Chúa Giêsu, các vị Phật, tất cả các minh sư thời quá khứ và trò chuyện với các ngài và để các ngài dạy chúng ta về nguồn trí huệ của các ngài cho đến khi chúng ta lên được đẳng cấp của các ngài. Tất cả chúng ta đều tự hỏi rằng nếu chúng ta là Thượng Đế, tại sao chúng ta lại trở thành nhục thể này? Nó thật bất lực và nặng nề, di chuyển khó khăn, không được tự do, thật là giới hạn. Theo sự hiểu biết, trong sự thiền định của tôi, Thượng Đế đã cho tôi biết lý do. It's difficult to explain in a human language, but I shall try my best. For example, you know how people make butter and cheese from milk? Milk is liquid, yeah? Yes, but it can be condensed into butter and can be churned into butter, it can be solidified into cheese. So we were originally the essence of light, the essence of the very fine, subtle, vibratory energy, which creates all these particles in the whole universe. By the process of churning, we have become condensed into this physical being. But then I have also been shown that there's a particle inside which has never been churned into physical being inside us. That is the life saver within ourselves. That is the so-called the Holy Spirit that dwells within this temple of God. We are at the bottom of the churning process of the creation. That's why we are a little coarse, we are a little cumbersome. There are others, finer vibrational energy which is floating above us, and we could have access to them if we raise our energy up to their standard. And now there is
still always this little spark within us that has never been contaminated, that has never been processed into a physical energy. And that spark we can always have access to in order to return to where we have come from, to reverse the process, to go back to the original stage of being, which is light, which is a fine energy. Thật khó diễn đạt bằng ngôn ngữ trần gian, nhưng tôi sẽ cố gắng. Thí dụ quý vị biết người ta làm bơ và phó mát từ sữa bằng cách nào phải không? Sữa là một chất lỏng, đúng không? Nhưng chất lỏng này có thể đặt lại thành bơ, có thể khuấy sữa thành bơ và có thể đặt lại thành phó mát. Cội nguồn chúng ta là từ thực thể của ánh sáng, thực thể của một chấn động lực rất tinh vi, vi tế. Chấn động lực này đã tạo ra tất cả những phân tử trong toàn vũ trụ. Qua sự khuấy động, chúng ta trở nên kết động lại thành một bản thể vật chất này. Nhưng tôi cũng được biết rằng bên trong chúng ta bao giờ cũng luôn luôn có một phần tử chưa từng bị khuấy động để biến thành vật chất. Đó là vị cứu mạng nằm bên trong chúng ta, cái gọi là thánh linh, ngự bên trong đền thờ này của Thượng Đế. Chúng ta ở tầng khuấy động thấp nhất của tạo hóa, nên chúng ta hơi thô kệch, hơi cồng kềnh, nặng nề một chút. Bên trên chúng ta có những chấn động lực nhẹ nhàng, vi tế hơn, đang bay bổng, và chúng ta có thể đến với họ được nếu chúng ta có thể nâng cao từ trường của mình lên bằng đẳng cấp của họ. Bên trong chúng ta vẫn còn một tia sáng chưa bao giờ bị ô nhiễm, chưa bao giờ chuyển thể thành từ trường hữu hình. Tia sáng này chúng ta luôn luôn có thể có được để trở về nguyên thủy, để đi ngược lại diễn trình, để trở về trạng thái nguyên thủy, tức là ánh sáng, là từ trường vi tế. And this light, this fine energy, this fine so-called vibration, the word in the Bible, this is God. This is our essence of being. So to get in touch to this original fine energy, original light, original word, that is to get in touch with God. Although God also can show us his metaphysical form, also as I have mentioned earlier, to converse with us. I hope I have made it a little clear to you, even if I have not. I believe that you are an intelligent race of people, you have understood. In case I have forgotten anything, please let me know and I will answer you. And then I can show you the practical question that you come here for. That is, I can show you God. You can see him right away. Và ánh sáng này, từ trường vi tế này, cái gọi là chấn động lực vi tế, là ngôi lời trong Kinh Thánh. Đó chính là Thượng Đế, đó là bản chất của chúng ta. Tiếp xúc với năng lực vi tế nguyên thủy, ánh sáng nguyên thủy, thế giới nguyên thủy, đó là tiếp xúc với Thượng Đế vậy. Mặc dù Thượng Đế cũng có thể cho chúng ta thấy hình dạng siêu hình của Ngài, cũng như tôi đã nói đến trước đây. Tôi hy vọng rằng đã giúp làm sáng tỏ vấn đề. Cho dù tôi không làm sáng tỏ được, tôi tin rằng quý vị là một chủng tộc thông minh trong nhân loại. Quý vị đã hiểu. Trong trường hợp tôi có quên điều gì, quý vị hãy cho tôi biết và tôi sẽ trả lời quý vị. Sau đó, tôi sẽ hướng dẫn cho quý vị một điều thực tiễn mà quý vị đến đây để tìm hiểu. Đó là tôi sẽ chỉ Thượng Đế cho quý vị và quý vị có thể thấy được Ngài ngay tức khắc. Cảm ơn sự chú ý của quý vị. Quý vị đã rất tốt, rất yên lặng. Tôi có thể nghe được cả hơi thở của chính mình. Nếu quý vị có bất cứ câu hỏi nào xin cứ hỏi, rồi thông dịch viên sẽ đọc lại cho tôi nghe. Quý vị cũng có thể viết bằng tiếng Anh, bất luận ngôn ngữ nào cũng được. Okay, thank you for your attention. Kiitoksia teidän huomiostanne. You have been so good, so good, so quiet. I could even hear my own breathing. Yes, any question, please address, then the translator will tell me. Quý thính giả vừa theo dõi phần chuyển ngữ bài thuyết giảng của Thanh Hải Vô Thượng Sư tại thủ đô Helsinki, Phần Lan với chủ đề Lực Lượng Kitô Chân Chánh. Tiết mục chuyển ngữ các bài thuyết giảng của Thanh Hải Vô Thượng Sư trong chuyến Hoàng Pháp 18 quốc gia Âu Châu xin tạm ngưng nơi đây. Cảm ơn quý thính giả đã theo dõi.